Xin chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ cách làm kẹo đậu phộng. Chỗ mình thì gọi là mứt thèo lèo. Kẹo này ngày Tết mình làm mình để trong keo mình ăn uống nước trà thì rất là ngon luôn. Cách làm này cũng rất là dễ nữa. Cô bác, anh chị và các bạn xem thấy thích thì mình cùng làm nha. Làm một mẻ kẹo gì nè để dành ăn Tết. Làm phần kẹo này thì ở đây mình có 200g đậu phộng. Đậu phộng này mình đã rang sẵn rồi để làm cho nó nhanh tí xíu á. Đậu này cũng dễ rang lắm, cô bác anh chị mình cho lên trên chảo mình rang đều tay với lửa nhỏ cho hạt đậu nó vàng gì nè. Mình rang cho nó vừa vàng tới thôi, đừng có rang đen quá thì cái hạt đậu nó sẽ bị đắng. Cái này thì cũng dễ làm cho nên nó là mình làm sẵn để quay cho nó nhanh tí xíu. Ở đây có 100g mè. Hôm nay thì mình làm cái mè cho nó nhiều tí xíu. 120g đường, 50g đường mạch nha, 50g nước lạnh, một tí xíu nước cốt chanh, một nhánh gừng nhỏ. Gừng này thì cô bác anh chị mình mài ra cho nó nhuyễn để mình cho vào trong kẹo cho nó thơm. Mình thêm 20g bơ. Nguyên liệu thì mình sẽ để bên dưới video trong phần mô tả để cho cô bác anh chị dễ chuẩn bị nha. Mình sẽ cho 120g đường vô chảo, 50ml nước lạnh, 50g mạch nha. 50g mạch nha này thì mình làm khoảng 3 muỗng gì. Mình đã từng làm rồi mình cân mình múc 3 muỗng dung lên vậy nè là 50g. Cô bác anh chị mình cho thêm nhiều tí xíu cũng không sao, mà thiếu một tí xíu cũng không sao. Như cô bác anh chị mình làm kẹo này mà không có mạch nha thì làm cũng được, nhưng mà kẹo của mình khi mà ra gió nó bị dính tay nó bị chảy nước đường. Ở trong này còn bao nhiêu thì mình làm hết luôn. 2 năm trước mình đã từng chia sẻ cái kẹo này thì lâu quá cái bài nó cũng bị trôi giờ thì mình chia sẻ lại để cô bác anh chị nào thích thì mình cùng làm. Mỗi lần mà làm kẹo thèo lèo này nè là nhớ hồi xưa lúc mà còn ở Việt Nam ngày Tết hay có đi bán thèo lèo lắm. Nhóm chợ Tết đi mua thèo lèo đi bán. Bây giờ thì mình mở lửa lên nha, mở lửa lên để cho cái phần đường này nó sôi lên. Cô bác anh chị đừng có lấy đũa hay muỗng gì đảo trong cái phần đường này nha. Mình lấy cái chảo mình cứ nghiêng nghiêng gì nè, mình đảo cái đũa vô trong cái đường này thì nó dễ bị lợi đường Ở nhà thì làm lần có 200g đậu phộng cô bác anh chị có làm nhiều thì mình nhân cái phần nguyên liệu này lên nha. Sôi lên này cô bác anh chị mình lấy cái chảo mình nghiêng gì nè, mình nghiêng cho đường nó tan đều ra. Đường nó đã sôi lên vậy thì cô bác anh chị cho gừng vô. Gừng này mình mài cho nó nhuyễn ra. Mình cho gừng vô gì nè để cho cái gừng nó thơm. Nó sôi lại gì thì cô bác anh chị cho nước cốt chanh vô. Nước cốt chanh này là khoảng chừng hơn 1 muỗng cà phê Mình đảo đều lại. Cho chanh vô cái kẹo của mình nó không có bị lợi đường. Cái nước đường của mình nó đã kẹo lại gì thì cô bác dùng cái muỗng mình đảo được rồi. Mình đảo để cho nó đều lại. Lấy cái muỗng mình vét trên cái thành chảo gì nè, dính lên trên gì nó dễ bị cháy đường Khi cái đường của mình nó ngã lại cái màu hơi nâu một tí xíu gì nè là cô bác anh chị mình thử đường nha. Mình cứ thử từ từ để coi cây đường của mình nó được chưa. Mình cũng chuẩn bị cái chén nước lạnh nha để mình đi thử đường Cái này mình thử thường xuyên. Khi mình thấy được thì mình cho đậu phộng vô mình nhiễu vô tí xíu vậy nè. Mình sợ cái miếng đường nó cứng nó cứng nè, nó cứng nó giòn nè, nó cứng nó giòn thì được nha. Còn nếu như nó mềm thì tí xíu nữa mình ăn cái kẹo nó dính răng lắm. Mình xào vô nó giòn vậy thì mình sẽ cho 20g bơ vô. Mình cho bơ vô mình nấu lên cho nó tan cái bơ này. Có bơ vô cái kẹo mình nó rất là thơm luôn Nấu cho cái bơ nó tan ra cái là được nha. Vậy thì mình sẽ cho đậu phộng vô. Cho hết vô luôn, không có cần phải chừa lại đâu. Nếu như cô bác thích chừa lại mình để lên trên mặt đặng mình ép thì chừa. Còn không thì mình cứ cho vô hết như vậy. Mình cho mè vô luôn. Mè này là 100g nè. Mình cho hết 100g mè vô luôn. Lần này mình thích ăn cái mè nhiều
cho nên nó là mình để mè nhiều chút. Cô bác anh chị mình nhanh tay, mình đảo mình trộn cho nó đều lại. Cứ để ở trên bếp gì mình trộn nha. Mình nhắc xuống đường của mình nó nguội á. Cứ để lên trên bếp gì mình trộn gì nè, trộn cho nó đều. Mở lửa cho nó nhỏ lại thôi. Trộn cho nó đều hết cái đậu phộng gì áo ở bên đường hết luôn. Mình dùng 2 cái muỗng gì mình trộn cho nó dễ. Mình vẫn để lên trên bếp gì nè để cho nó nóng á, cái đường của mình nó không có bị đông lại. Mình trộn đều lại rồi thì mình sẽ cho ra khuôn luôn nha. Chuẩn bị cái khuôn gì mình lót miếng giấy nến ở bên dưới vậy nè để mình cho kẹo ra. Mình cho hết cái phần kẹo này ra cái khuôn luôn để mình ép xuống. Rồi mình nhanh tay mình ép xuống nha. Mình ép xuống cái độ dày khoảng 1 phân á. Nếu như cô bác thích ăn mỏng thì mình ép mỏng, còn không thì mình ép cho nó dày dày tí xíu rồi mình cắt ra. Ở đây thì mình ép khoảng 1 phân. Kẹo còn nóng vậy nè, cô bác anh chị mình đeo cái bao tay mình chàng nó xuống, mình ấn nó xuống vậy nè, ấn cho nó dẻ xuống. Mình dùng cái đồ cán bột mình cán cho nó sát xuống. Nó còn nóng gì thì mình dễ làm. Cô bác anh chị để nguội tí xíu đường của mình nó cứng á, nó khó ép xuống lắm. Mình cán cho nó bằng lại hết gì nè. Đó. Bây giờ thì mình để cho cái kẹo này nó kết dính lại khoảng chừng 1 phút nha. Mình để 1 phút rồi bây giờ thì mình sẽ đi cắt kẹo này ra. Mình tranh thủ cái lúc kẹo mình còn ấm á, mình lấy ra mình cắt nó dễ hơn. Kẹo còn ấm gì nè, cô bác anh chị cắt thì nó dễ, còn mình để cho nó nguội tí xíu nữa mình cắt khó lắm. Cái gì cái dao á mình ấn xuống gì. Nếu cô bác thích cái kẹo mình nó bự thì mình cắt cái miếng bự. Mình cắt làm 2 lại. Cái miếng kẹo của mình coi nè, nó rất là ngon luôn á. Mình lấy cái ghìa này mình ăn thử. Nó giòn gụm luôn, cực kỳ ngon luôn á. Mình ăn nó không có bị dính răng, mình ăn cái vị gừng nó rất là thơm luôn á. Lần này mình để mè nhiều á, ăn rất là ngon luôn. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt, hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.